Rồi đi. Mẹ chứa cho không sao hết, không sao hết. À.
Được rồi nhá, để mẹ sửa nhá. Em chỉ chơi một tí thôi mà nhá. Được rồi, không giận em nữa. Để mẹ sửa cho. Em bu ca nhá. Được rồi, cầu trang của con cầm đấy. Nào, không bị quá anh nhá. Để mẹ sửa cho anh nhá. Con không giận em nữa nhá. Ôm em nhá. Nào, ôm em một chút. Ôi, con không giận em nữa mà. Mẹ sửa cho nhá. Ôm em một chút này. Sửa ô tô nữa. Được rồi, mẹ sửa cả ô tô nữa. Bây giờ con ôm em tình cảm này nhá. Buka không được nghịch đồ của anh nữa nha. Anh không giận đâu nhá. Minh Khang yêu anh, yêu em đấy nhá. Ôi, ngoan lắm nhá. Nào hai anh em ra đây ngồi chơi để mẹ sửa cái này nhá. Xong rồi mình đi nhá. Rồi, không giận nhau nữa nha. Mẹ sửa mũ nha. Con thơm em đi. Chơi tàu hỏa hả? Không phải hả? Đâu? Cái gì không phải đâu? Buka không được nghịch quậy nha. Rồi, con ra lấy khẩu trang đi.